Top 11 game sinh tồn mới ra mắt năm 2022, các game thủ không thể bỏ lỡ. Chào mừng anh em đã quay trở lại với Sub Game. Sau 3 video lên sóng, có khá là nhiều anh em mong muốn Sub Game là một series những game sinh tồn mới nhất trong năm 2022. Vậy, hôm nay tôi sẽ giới thiệu luôn với anh em 11 con game sinh tồn mới đét đã làm mưa làm gió trong năm 2022 này nha. Đầu tiên là chiếc game The Planet Crafter, phát hành vào ngày 15 tháng 7 năm 2022, được đánh giá là tựa game hành động phiêu lưu cực hay và hấp dẫn. Về câu chuyện thì The Planet Crafter là một trò chơi chế tạo địa hình thế giới mở sinh tồn ngoài không gian. Anh em thoải mái đăng xuất khỏi trái đất đi. Có đến hành tinh nào thì trải nghiệm game mới biết nha. Nhiệm vụ chính của anh em trong game là bằng mọi cách biến hành tinh khô cằn này thành phiên bản trái đất 2.0 hoặc tốt hơn thế nữa. So ra thì cái chị đẹp ở bên trời Tây đăng ký bản quyền mặt trời cũng chưa cao cấp bằng anh em chúng ta sở hữu một game cho riêng mình nguyên một hành tinh chính chủ luôn. Vậy thì còn chần chừ gì nữa mà không thử đóng vai người ngoài hành tinh ngay đi. Còn nếu anh em là người thích màu xanh, yêu trái đất thì cùng nhau quay trở về trái đất bỏ hoang thời kỳ cổ đại với chiếc game Return to Nangrim. Tại đây, anh em phải làm nhiệm vụ khám phá và tu tập lượng tài nguyên để chế tạo, lắp ráp các đồ vật theo các mảnh di tích mà người xưa để lại. Các cụ ngày xưa có câu có thực mới vực được đạo. Trong Return to Nangrim, anh em sẽ có cơ hội đóng vai thành một anh chàng người rừng tác giang, đi khắp nơi để tìm kiếm thức ăn, sống sót qua ngày. Trong hành trình đó, chắc chắn sẽ không tránh khỏi những nguy hiểm luôn rình rập như những con quái vật khổng lồ, những sinh vật bí ẩn và khát máu. Anh em sẽ không thể máu chiến mà chỉ vào đầu. Ở đây nhiều máu này, mà anh em phải sáng tạo vũ khí, nâng cấp chúng theo quy tắc nung và rèn nổi tiếng của người lùn. Nhưng mà tự dưng mấy thằng Trang người lùn này ở đâu ra vậy? Anh em chơi game để tự tìm hiểu câu trả lời nha. Đến với con game thứ ba hoàn toàn khác với cái tên The Day Before. Nghe như chuẩn bị lên chiến thuyền X-Men và đến ngay với ngày tận thế nhỉ? Thì con game này cũng sẽ tương tự như thế đấy. Khi mà anh em sẽ được gia nhập vào một thế giới bị tàn phá bởi đại dịch zombie khủng khiếp. Anh em nào mê gái mà gu mặn như nước biển thì có thể vào ngay chiếc game này để thỏa mãn cái quần lòng nha. Không giống như Plants vs Zombie, cứ trồng cây tiêu diệt zombie một cách đơn giản cho trẻ 3 tuổi. Mà The Day Before có những cách sinh tồn và chống lại zombie cực kỳ hấp dẫn. Đấy là còn chưa kể, song song với việc tiêu diệt zombie, anh em còn phải chống lại những băng đảng khác cũng tranh giành lương thực với mình. Trời ơi, tứ bề đều là địch, muốn sống sót thì chỉ có thể dựa vào bản thân mình mà thôi. Đây hứa hẹn sẽ là một tựa game thây ma sinh tồn được rất nhiều người mong chờ trong tương lai. Thứ tư là một tựa game sẽ làm anh em gợi nhớ ngay đến sự kiện trái đất diệt vong cách đây 10 năm với cái tên Frostpunk 2. Chưa biết là trong game anh em sẽ phải trải qua những gì, nhưng điều đầu tiên, Sub Game tôi muốn nhấn mạnh với anh em là Frostpunk 2, anh em sẽ trở thành những nhà lãnh đạo, người đứng đầu để đưa trái đất vượt qua thảm họa bão tuyết kinh hoàng đang nhấn chìm trái đất trong lạnh lẽo và giá buốt. Anh em sẽ làm gì để cứu lấy trái đất và người dân của mình khi chỉ còn một tia hy vọng cuối cùng? Bão tuyết dồn dập, lương thực không có, trời tuyết lạnh giá buốt, cho một cục than để đốt cháy đống củi hoàn toàn không phải là chuyện đơn giản. Anh em game thủ hứng thú với thể loại game sinh tồn cực mạnh này thì không nên bỏ qua Frostpunk 2 nha. Đến với chiếc game thứ 5, nếu bạn là người chơi hệ anime hoạt hình, nhiều màu sắc, yêu cuộc sống và từng là fan của Pokemon thì đừng nên bỏ qua Palworld. Mặc dù Sub Game tôi có nhắc đến Pokemon, nhưng đây không phải là game Pokemon, chỉ là phần đồ họa và lối chơi khá giống mà thôi. Trong hành trình thám hiểm thế giới, anh em sẽ phải song hành cùng với chiến binh Pan để tiêu diệt thế lực đen tối và chinh phục kho báu, làm giàu không khó. Song song với đó sẽ là hàng loạt thử thách thu phục chiến binh, tự tìm kiếm sức mạnh và tìm kiếm cách sinh tồn. Hãy trở thành nhà thám hiểm giỏi nhất khi bước chân vào thế giới phiêu lưu của Palworld. Đây là một chiếc game mang tính chất giải trí cực mạnh nên anh em tham khảo nha. Nếu như đã có đại dịch zombie thì không thể thiếu một chiếc V-Racing Macaron được. Không phải khoai hậu, nhưng anh em có biết con V-Racing này mới ra mắt vào ngày 17 tháng 5 vừa rồi. Chỉ trong vòng một tuần đã có hơn 1 triệu game thủ trải nghiệm game với 5 sao cực kỳ chói lọi. Đến bây giờ, con số đó đã là X10, X20 rồi. V-Racing mang đến cho người chơi một lối chơi mới lạ, đầy cuốn hút. Anh em sẽ là hậu duệ của Macaron cuối cùng còn sót lại sau trận thư hùng khủng khiếp giữa loài người và chủng tộc Macaron đã diễn ra trong quá khứ. Và nhiệm vụ của anh em là phải khôi phục lại vinh quang cho dòng tộc sau một thời gian ngủ yên. Chà, chỉ nghe thôi đã thấy cái sự hấp dẫn, không thể cưỡng lại được rồi. Tuy nhiên thì muốn gia tăng sức mạnh, củng cố quân đội và xây dựng đế chế mới, anh em cũng khá là vất vả trong việc quá trình sinh tồn, tìm kiếm máu để duy trì sự sống. Đặc biệt nhất là hãy né ánh sáng mặt trời ra, vì anh em đang là một chú Macaron thực thụ đấy. Thứ 7, Dark Moon, một chiếc game không dành cho anh em người chơi hệ có vấn đề với thời gian.
Tại sao tôi lại nói như vậy? Đó là vì trong Dark Moon, kẻ thù duy nhất của anh em chính là thời gian. Game lấy bối cảnh khi một tổ chức có cái tên rất gồ ghề, Moonsiu, bắt đầu đưa các phi hành gia lên mặt trăng để khai thác và phát triển một hệ sinh thái cho con người. Thì một cơn bão mặt trời xuất hiện và tấn công, làm hư hại tất cả các thiết bị điện tử để liên lạc. Ai chà, lại được thêm một con game anh em đăng xuất khỏi trái đất rồi. Cứ thoải con gà mái đi, đừng lo xếp gì deadline nha. Tuy nhiên thì anh em cũng cần phải sinh tồn cực mạnh trong môi trường khắc nghiệt, chạy trốn ánh nắng mặt trời nóng chết người và chỉ có bóng tối mới cứu rỗi được linh hồn mà thôi. Đã sống không bằng chết thì thôi. Còn phải tìm kiếm sự giúp đỡ của các phi hành đoàn khác nữa, cũng như phát triển những cỗ máy tân tiến để có thể trở về với trái đất hoặc đi sang hành tinh khác nếu muốn. Ai cấm đâu. Giờ thì đến với con game thứ 8 với cái tên ARK2, một trong những siêu phẩm được giới thiệu tại The Game Awards 2020. Thay vì những con game sinh tồn bình thường, thì với ARK2, anh em sẽ được trải nghiệm cảm giác săn khủng long và những sinh vật nửa người nửa thú với cái tên Moloch. Chưa vội nói đến lối chơi, ở trong ARK2 với rất nhiều loài khủng long và những sinh vật cổ đại trông thật mãn nhãn như là vào thế kỷ băng hà. Cùng với đó là cơ chế với nhiều loại vũ khí khác nhau. Chính bản thân tôi cũng đang rất mong chờ siêu phẩm này cập bến phiên bản PC. Thứ 9, Ixion, một chiếc game sinh tồn dành cho những người chơi hệ mê xây dựng công trình nhưng mà là một phiên bản ngoài vũ trụ. Giờ là thời khắc của game thủ đam mê thể loại siêu nhiên, siêu anh hùng, vì anh em sẽ đảm nhiệm vai trò là nhà lãnh đạo trạm vũ trụ Sequin với nhiệm vụ chính là tìm kiếm một ngôi nhà mới cho nhân loại, khám phá các tiểu hành tinh, các ngôi sao khác. Đồng thời, đó là nhiệm vụ tìm kiếm nhiên liệu, duy trì trạm vũ trụ. Nghe thì đơn giản, nhưng anh em đi vào lối chơi rồi sẽ biết. Nói dối người yêu, vợ con, đi bê bọt, nét nủng còn dễ hơn là làm nhiệm vụ trong Ixion. 10. Một con game không thể bỏ qua trong top những chiếc game sinh tồn ngày hôm nay, đó chính là Winter Survival Simulator. Một điều quan trọng là bối cảnh game rất thực tế khi anh em cùng với những người bạn của mình gặp thảm họa bão tuyết vào mùa đông và anh em là người duy nhất còn sống. Để tồn tại và sống sót dưới cái lạnh buốt giá, anh em cần phải tìm cho mình nơi trú giữ ấm cơ thể, chạy trốn khỏi những động vật hoang dã và quan trọng hơn hết, đó là tìm kiếm lương thực để sinh tồn. Nghe thì cũng thường thôi, nhưng muốn vượt qua là cả một hành trình gian nan, gần như không có lối thoát. Với những anh em nào đam mê hệ livestream thì cũng có thể thử con game này nha. Và chiếc game cuối cùng trong video ngày hôm nay có tên Smallland. Một chiếc game cực lạ mắt nhưng vô cùng hấp dẫn, thu hút không ít các game thủ nổi tiếng, là cuộc phiêu lưu rộng lớn trong thế giới nhỏ bé. Khi con người bị thu nhỏ đến mức trở thành sinh vật dưới đáy của chuỗi thức ăn, sinh tồn đã khó, nay mọi thứ lại khổng lồ một cách bất thường. Kể cả loài kiến thì quả thực sẽ là một thử thách cực đại. Anh em sẽ thực hiện cuộc hành trình khám phá những vùng đất mới của mình, xây dựng cứ điểm, sáng tạo ra vũ khí, trang bị cho bản thân để chiến đấu với các sinh vật hoang dã khát máu. Có thể nhỏ bé nhưng không được thấp kém trong bất kỳ tình huống nào. Vừa rồi, Sap Game đã giới thiệu đến với anh em 11 chiếc game sinh tồn ra mắt năm 2022, không thể bỏ lỡ. Nếu thích chiếc game nào hoặc chưa tìm hiểu tải game thì hãy mạnh dạn bình luận nha. Sap Game sẽ hỗ trợ anh em hết mình. Hẹn gặp lại anh em ở những video sau. Bye bye.